Ngày 14 tháng 6 vừa qua, thì Quốc hội đã thông qua Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025. Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 thì sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2025 và áp dụng cho kỳ tính thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2025. Các cá nhân và doanh nghiệp, trong đó bao gồm cả người Việt Nam và nước ngoài, có hoạt động đầu tư, sản xuất, kinh doanh tại Việt Nam thì nên lưu ý tới nội dung của văn bản này. Sau đây chúng tôi xin trình bày một số nội dung nổi bật của Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025. Liên quan đến thu nhập chịu thuế, bên cạnh việc kế thừa một số quy định đã và đang được áp dụng ổn định và hiệu quả từ trước đến nay, thì Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 đã sửa đổi, bổ sung quy định liên quan đến thuế tối thiểu toàn cầu. Cụ thể, đối với các doanh nghiệp thuộc nhóm phải nộp thuế thu nhập doanh nghiệp bổ sung theo quy định về tổng hợp thu nhập chịu thuế tối thiểu, thì phần thuế thu nhập doanh nghiệp bổ sung phải nộp sẽ được trừ vào tổng số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp tại Việt Nam. Quy định mới này sẽ có phần hỗ trợ Việt Nam trong quá trình chủ động tham gia sáng kiến thỏa thuận quốc tế về thuế tối thiểu toàn cầu. Thứ hai, liên quan đến thu nhập miễn thuế. Một điểm đáng lưu ý trong nội dung của Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 chính là văn bản này đã sửa đổi quy định về thu nhập được miễn thuế liên quan đến hoạt động tài chính nhằm bảo vệ môi trường, phát triển bền vững. Cụ thể thì trước đây, Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2008 đã quy định thu nhập từ chuyển nhượng chứng chỉ giảm phát thải của doanh nghiệp được cấp chứng chỉ giảm phát thải sẽ thuộc nhóm thu nhập được miễn thuế. Đối với Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 thì văn bản này đã mở rộng nhóm thu nhập này. Cụ thể là thu nhập từ chuyển nhượng chứng chỉ giảm phát thải, chuyển nhượng tín chỉ carbon lần đầu sau khi phát hành của doanh nghiệp được cấp chứng chỉ giảm phát thải, tín chỉ carbon, cộng với thu nhập từ tiền lãi trái phiếu xanh và thu nhập từ chuyển nhượng trái phiếu xanh lần đầu sau khi phát hành thì sẽ được ghi nhận là thu nhập được miễn thuế. Việc sửa đổi quy định này được dự kiến là sẽ thúc đẩy việc chuyển nhượng chứng chỉ giảm phát thải tự nguyện, cũng như là sự phát triển của thị trường tín chỉ carbon, thị trường trái phiếu xanh. Tiếp đến thì Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 đã sửa đổi một số quy định liên quan đến khoản chi được trừ và không được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế. Ví dụ, Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 thì đã sửa đổi phạm vi của các khoản chi yêu cầu chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt. Theo đó, thì Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2008 đã yêu cầu các doanh nghiệp là cần có chứng chỉ thanh toán không dùng tiền mặt đối với các hóa đơn mua hàng hóa dịch vụ từng lần có giá trị từ 20 triệu đồng trở lên để ghi nhận đây là một khoản chi được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế và trừ một số trường hợp đặc thù theo quy định của pháp luật. Tuy nhiên thì Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp 2025 thì đã yêu cầu chung rằng các khoản chi cần phải có đủ hóa đơn, chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt theo quy định của pháp luật, trừ các trường hợp đặc thù theo quy định của chính phủ mà không quy định về giá trị khoản chi như luật năm 2008 nữa. Có nghĩa là trong giai đoạn này, khi chưa có thêm hướng dẫn của cơ quan nhà nước có thẩm quyền thì mọi khoản chi cần phải có đủ hóa đơn và chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt để thuộc nhóm khoản chi được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế. Dự kiến là trong thời gian tới thì Bộ Tài chính sẽ có hướng dẫn chi tiết đối với quy định này. Do đó thì các cá nhân doanh nghiệp thì cần lưu ý thêm về quy định mới này cũng như là các hướng dẫn trong thời gian tới. Cuối cùng thì bên cạnh các mức thuế suất hiện tại thì Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 đã bổ sung thêm quy định về mức thuế suất 15% áp dụng cho các doanh nghiệp có tổng doanh thu năm không quá 3 tỷ đồng và mức thuế suất 17% áp dụng cho các doanh nghiệp có tổng doanh thu năm từ trên 3 tỷ đồng đến không quá 50 tỷ đồng. Doanh thu làm căn cứ xác định doanh nghiệp thuộc đối tượng áp dụng mức thuế suất nói trên là tổng doanh thu của kỳ tính thuế thu nhập doanh nghiệp trước liền kề. Việc xác định tổng doanh thu làm căn cứ áp dụng thực hiện theo quy định của chính phủ. Việc bổ sung hai mức thuế suất này được thực hiện nhằm khuyến khích hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp có quy mô nhỏ. Cần lưu ý là mức thuế suất vừa rồi không áp dụng đối với một số loại thu nhập, ví dụ như là thu nhập từ chuyển nhượng vốn, chuyển nhượng quyền góp vốn, thu nhập từ chuyển nhượng bất động sản trừ thu nhập đầu tư xây dựng nhà ở xã hội theo Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025, thu nhập từ chuyển nhượng dự án đầu tư trừ chuyển nhượng dự án chế biến khoáng sản, vân vân. Và đặc biệt là không áp dụng đối với các doanh nghiệp là công ty con hoặc công ty có quan hệ liên kết mà doanh nghiệp trong quan hệ liên kết không phải là doanh nghiệp đáp ứng điều kiện để áp dụng mức thuế suất 15% hoặc 17% như đã trình bày.
Trên đây là một số nội dung đáng chú ý của Luật Thuế Thu nhập Doanh nghiệp năm 2025 mà chúng tôi muốn giới thiệu tới quý thính giả. Mong rằng là các cá nhân doanh nghiệp cũng như kiều bào ta ở nước ngoài sẽ lưu tâm tới văn bản này khi thực hiện hoạt động đầu tư, kinh doanh để đảm bảo lợi ích chính đáng của mình.